Mình xin chào các bạn. Đại gia hộ. Hôm nay thì chúng ta cùng nhau đọc tiếng Quảng Đông cùng người bản xứ. Sạch dùng Quảng Đông hóa. Làm sai. Cáo chò. Hiểu lầm. Cáo chò. Nhầm lẫn. Cáo chò. Làm sai. Chô chò. Tôi làm sai. Ngó cáo chò. Tôi làm sai. Ngó chô chò. Hiểu lầm. Ừm vui. Hiểu lầm thôi. Ừm vui chê. Hiểu lầm thôi. Cáo chò chê. Nhầm lẫn. Quanh ngào. Lẫn lộn. Quanh ngào. Nhầm lẫn rồi. Quanh ngào chỗ. Lẫn lộn rồi. Quanh ngào chỗ. Nhầm lẫn rồi. Cáo chò chỗ. Làm sai rồi. Cáo chò chỗ. Nhầm lẫn rồi. Cáo chò chỗ. Hiểu lầm rồi. Cáo chò chỗ. Tôi nhầm lẫn thời gian. Ngó cáo chò thời gian. Có làm sai không đó? Có mô cáo chò ca. Có nhầm lẫn không đó? Có mô cáo chò ca. Các bạn có làm sai không đó? Lấy đi, có mô cáo chò ca. Họ có làm sai không đó? Khởi đi, có mô cáo chò ca. Các bạn ấy có nhầm lẫn không đó? Khởi đi, có mô cáo chò ca. Không phải chứ, thế cũng không hiểu. Cáo chò, cũng đúng mình. Không phải chứ, làm rớt đồ của người ta cũng không nhặt lên. Cáo chò, chỉnh thì người ta đi về đâu không chấp. Không phải chứ, không lịch sự gì hết. Cáo chò, không lễ mạo cả. Cắt băng khánh thành. Chỉnh thổi. Cắt rốn. Chỉnh chỉ đại. Hoang đường. Phong thòng. Bao thanh thiên. Tây du ký. Tôm ngộ không. Xuyên hùng. Tề thiên đại thánh. Xuyên hùng. Tề thiên. Xuyên hùng. Trừ bắt giới. Chư bạch cài. Đường tam tạng. Thòng sam tròn. Đường tăng. Thòng trăng. Sa tăng. Tôi đại gia sâu thải. Chào tạm biệt. Chào tạm biệt. Chào kiến. Và hẹn gặp lại. Bye bye. Bye bye. Yeah.